Cảnh báo, video sau đây có nội dung truyền tải một con game có thể gây nghiện. Xin các quý anh em vui lòng giữ vững một tinh thần tỉnh táo và chuẩn bị một tâm hồn đẹp để có được cho mình những quyết định đúng đắn. Xin cảm ơn. Nếu như bạn là một người yêu thích các thể loại khoa học viễn tưởng, bạn đam mê với các thể loại game sinh tồn, khám phá thế giới xung quanh, bạn mong muốn một ngày nào đó mình có thể bay xuyên thời gian, bay xuyên không gian để tới bên group. Quên cái này thì không có được. Bạn muốn vừa chơi một con game như Fortnite hay PUBG nhưng vẫn không muốn bị mẹ la vì suốt ngày chỉ biết chơi game, không kiếm ra nổi một xu. Là trời, ở đâu mà kiếm ra được bà nội? Asian A kiếm ra nha. Ok, liên thi với mọi người như vậy thôi thì ngày hôm nay mình xin phép được review với mọi người một con blockchain game cực kỳ bá cháy luôn và nó tên là Big Time. Ok, cùng khám phá xem là con game này có gì thú vị nhá. Let's go! Ok, thì Big Time là một game RPG hành động được xây dựng trên chain Ethereum và theo nhà phát hành chia sẻ thì đây sẽ là một tựa game free to play khi mà game được chính thức ra mắt. Còn hiện tại thì game đang có bản beta, tạm gọi là bản trải nghiệm trước đi ha. Và vì đây là một bản private beta cho nên là những ai muốn tham gia trải nghiệm thì phải sở hữu cho mình một chiếc vé đặc biệt. Còn chiếc vé đó là gì và như thế nào thì xíu nữa mình sẽ giải thích sau nhé. Và khi tham gia vào trò chơi thì các bạn có thể chọn nhiều nhân vật khác nhau để hóa thân thành và mỗi một nhân vật sẽ có những cái lối chơi khác nhau. Và đặc biệt hơn nữa là các bạn có thể lập nhóm để chơi cùng với bạn bè để chiến đấu chống lại kẻ thù và thu về chiến lợi phẩm là các NFT. Big Time kể về một câu chuyện nơi mà dòng thời gian đang bị xâu xé và chết dần, gây ra nhiều thay đổi không thể kiểm soát được. Các thời đại khác nhau trong dòng thời gian va chạm với nhau, tạo nên một sự hỗn loạn ngày càng leo thang. Cuối cùng những người sống sót từ nhiều không gian và thời gian phải chạy trốn đến nơi gọi là Time End. Tuy nhiên hành tinh nhân tạo này không thể chứa tất cả những người ở đây. Với tình hình dân số tăng cao, một công ty tên là Paradox Corporate, công ty sở hữu thời gian, bắt đầu tạo ra và bán một thứ gọi là timeshare. Với timeshare, Paradox có thể giúp bạn đi đến bất kỳ đâu và bất kỳ thời đại nào. Nghe có vẻ điên rồ nhưng ai cũng sẵn sàng đánh đổi bất cứ thứ gì để có thể chạy trốn khỏi thực tại mà họ đang cam chịu. Điều này khiến cho Paradox trở thành công ty quyền lực nhất. Thời gian gần đây, Paradox đang bị các cư dân tố cáo làm hỏng dòng thời gian. Tuy nhiên, Paradox lại bác bỏ cáo buộc này và tuyên bố rằng không thể làm bất cứ thứ gì để ngăn chặn việc dòng thời gian bị tàn phá. Đứng trước nguy cơ dòng thời gian có thể bị sụp đổ, hội Evermore Academy được thành lập, dẫn đầu bởi Albert Einstein để cùng tập hợp những anh hùng vĩ đại nhất từ các không gian và thời gian, và đó chính là bạn. Đến với Big Time, bạn sẽ vào vai một nhà du hành thời gian được triệu hồi đến nơi tận cùng của vũ trụ để tham gia vào cuộc phiêu lưu vĩ đại nhất trong lịch sử nhân loại. Bạn sẽ đến những vùng đất xa nhất của thời gian và không gian, đối mặt với những bí ẩn cổ xưa, những mối nguy hiểm đáng sợ và thậm chí là một vài gương mặt quen thuộc. Trong game sẽ có 4 lớp nhân vật để bạn có thể hóa thân, bao gồm Time Warrior, Shadow Play, Chronomancer và Quantum Fixer. Đầu tiên về NFT của Big Time thì phải thừa nhận là rất nhiều loại luôn á mọi người. Ta nói lúc mà mình research nhức cái đầu thật sự luôn á. Nhưng mà tóm lại á, thì nó sẽ có những loại NFT như sau. Thứ nhất đó là VIP Access Passes, thì mình sẽ tạm dịch nó ra là những cái thẻ truy cập VIP Pro ha. Thì những cái thẻ VIP này nó sẽ cho phép người chơi được truy cập vào game sớm như là lúc nãy mình có nói ở trên. Và đương nhiên khi mà bạn được truy cập vào game sớm thì bạn sẽ có được những cái lợi ích như là bạn có thể kiếm được những NFT là những cái đồ trang trí, hoặc là có những cái mình sẽ gọi là cosmetic mà phiên bản limited ha. Và bên cạnh đó mọi người còn có cơ hội được nhận airdrop những cái vật phẩm hiếm khác nữa. VIP Access Passes đã được mở bán 4 lần, 2 lần trên Binance NFT. Lần thứ nhất là vào ngày 22 tháng 7 năm 2021, lần thứ hai là vào ngày 13 tháng 8 năm 2021, lần thứ ba được mở bán trên web Big Time vào ngày 14 tháng 12 năm 2022 và lần thứ tư được mở bán trên OpenSea vào ngày 7 tháng 3 năm 2022. Nghe hấp dẫn liền đúng không? Nhưng mà cái giá của những cái thẻ này nó còn hấp dẫn dữ nữa. Thẻ VIP bán ra sẽ có 3 loại. Loại thứ nhất là Gold, cho phép người chơi truy cập sớm nhất. Lần thứ nhất và lần thứ hai được bán với giá là 499 đô, lần thứ ba được bán với giá là 799 đô và lần thứ tư được bán với giá là 2.500 đô. Loại thứ hai là Silver, cho phép người chơi truy cập sau thẻ VIP Gold. Giá bán lần thứ nhất và lần thứ hai của thẻ Silver là 299 đô, lần thứ ba là 399 đô và lần thứ tư là 670 đô. Loại thứ ba là J, cho phép người chơi truy cập sau thẻ VIP Silver. Giá bán lần thứ nhất và lần thứ hai của vé J là 179 đô, lần thứ ba là 199 đô và lần thứ tư là 320 đô. Và so với giá hiện tại được bán trên chính marketplace của game á, thì giá của những cái vé này nó đã tăng lên một chút rồi. Và đặc biệt là giá của cái vé vàng á, thì nó đã tăng lên gần gấp 3 lần, gần 6.900 đô một vé đó trời. Nhưng mà mình thấy cũng khá là hợp lý khi mà những cái lợi ích mà cái vé vàng này nó mang lại thì cũng không hề nhỏ chút nào. NFT thứ hai đó chính là Space. Space có số lượng là 600.000 viên với 5 mức độ hiếm và sẽ không thay đổi. Với Space thì người chơi có thể tham gia nền kinh tế sáng tạo trong game Big Time, có nghĩa là có thể tạo ra các vật phẩm có thể thu thập, giao dịch hoặc là bán trên chợ cho người chơi khác.
Space sẽ có chức năng tương tự như Land trong Decentraland hay là Sandbox. Space là một NFT, nó có thể chuyển nhượng và có nguồn cung cấp cố định. Space được sử dụng như một bản mở rộng cho Time Machine của bạn. Space cho phép cài đặt Timekeeper và Forge, cái mà cho phép người chơi kiếm được token và NFT. Space sẽ mở rộng quy mô với độ hiếm và kích thước của nó, cái mà sẽ hỗ trợ nhiều hơn cho Timekeeper và Forge. Space sẽ có nhiều tính năng hơn và khả năng mới thú vị trong tương lai. Bạn có thể sở hữu Space thông qua việc chơi game hoặc có thể mua trên Marketplace. Trước đó thì Space đã được mở bán 2 lần. Lần thứ nhất là vào ngày 21 tháng 12 năm 2021, lần thứ hai là vào ngày 24 tháng 3 năm 2022. Và so với giá của cả hai lần mở bán thì giá hiện tại của một viên Space, một cái viên đá vô cực này thì nó cũng đã khá là mềm rồi. Cho nên là các bạn nào mà có hứng thú thì có thể vào Marketplace của game để mà tham khảo thôi. Và cái NFT tiếp theo đó chính là những cái assets in game. Tức là khi mà các bạn chơi thì các bạn có thể thu thập hoặc là tạo ra những cái vật phẩm như là búa, rìu, kiếm, huyền trượng, bla bla các thứ. Thì những cái mà nó nằm ở trong một là cosmetic thì nó sẽ được gọi là NFT, sẽ được tính là NFT ha. Thì các bạn có thể dùng để chơi game tiếp hoặc là các bạn có thể đem lên Marketplace để mà các bạn bán. BitTime còn có một loại NFT khá là đặc biệt nữa, đó chính là Postcards from Spacetime. Nó đã được bán 2 lần trên Binance NFT. Lần thứ nhất là vào ngày 22 tháng 7 năm 2021 và lần thứ hai là vào ngày 14 tháng 10 năm 2021. Đây là một loạt các NFT bưu thiếp với những khung cảnh tuyệt đẹp từ 4 địa điểm khác nhau trong game BitTime. Mỗi một hộp bí ẩn sẽ chứa một NFT bưu thiếp. Nó có giá là 9,99 đô cho một hộp bí ẩn, giới hạn số lượng là 6.000 bản của mỗi bộ sưu tập. Mở hộp bí ẩn, bạn sẽ có thể nhận được NFT bưu thiếp từ hiếm cho đến cực hiếm và đôi khi có cả thẻ truy cập VIP luôn. Người chơi nào có đủ 6 bưu thiếp trong một bộ sưu tập sẽ được nhận một phần thưởng độc quyền khi mà game phát hành. Về tokenomics cũng như là gameplay của BitTime thì hiện tại là game chưa cho ra mắt bất kỳ một cái token nào hết nha mọi người. Ngay cả vì mà bạn được chơi sớm trong bản beta này thì bạn cũng sẽ không nhận được bất kỳ một cái token nào luôn. Cho nên là mọi người hãy lưu ý để mà không bị lừa nhé. Và khi mà game được chính thức ra mắt thì mọi người có thể earn được cái token này thông qua việc là chiến đấu và làm nhiệm vụ hàng ngày. Và mọi người có thể sử dụng cái token này để mà mua những cái NFT là những cái cosmetic, hoặc là mọi người có thể dùng để mà tăng tốc thời gian chế tạo cũng như là sửa chữa những cái vật phẩm bị hư ha. Tuy nhiên, việc thu thập token thì cũng không phải việc đơn giản đâu nha. Bạn sẽ cần phải làm 5 bước sau đây. Bước thứ nhất, thu thập Space trong game hoặc mua trên Marketplace. Token và Space có mối quan hệ cực kỳ mật thiết. Để bắt đầu, người chơi cần phải có Space và đặt một cổng Timekeeper. Bước thứ hai, mở khóa Timekeeper trong game hoặc mua trên Marketplace. Sau khi đặt cổng Timekeeper, bạn có thể triệu hồi sinh vật bí ẩn. Bước thứ ba, thu thập Hourglass, tức là đồng hồ cát ở trong game. Bạn có thể có nó từ guild hoặc là mua trên Marketplace. Thu thập token yêu cầu sử dụng một vật phẩm đặc biệt trong game được gọi là Hourglass, có thể mua được từ Timekeeper. Tuy nhiên, người chơi cũng có thể tùy chọn mua đồng hồ cát từ thị trường hoặc là mượn từ một guild. Bước thứ tư, với Hourglass, bạn có thể bắt đầu đi săn token rồi. Khi được trang bị đầy đủ, người chơi giờ đây có thể nhận được token khi họ chiến đấu với kẻ thù nguy hiểm và thực hiện những thử thách trong giới hạn thời gian của đồng hồ cát. Bước thứ 5, sử dụng token thu thập được để mua những NFT hiếm và độc quyền, cũng như là có thể dùng để nạp cát vào đồng hồ cát của bạn để có thể tiếp tục chơi game và earn. Thì thực chất đây cũng chỉ là lý thuyết thôi, còn thực tế như thế nào thì chỉ có những người đang sở hữu những cái thẻ VIP thì mới trải nghiệm được game như thế nào ha. Và tuy là mình không có một cái thẻ VIP nào hết, nhưng mà mình cũng có lượm lặt được một vài cái video của người ta ở trên YouTube á, thì mình hy vọng là có thể giải thích cho mọi người sơ sơ về gameplay của BitTime như thế nào, cũng như là giúp cho mọi người có được một cái nhìn tổng quát nhất về giao diện game như thế nào ha. Let's go! Nếu như mà không tính về phần earn hay là việc bạn phải bỏ tiền ra để mà chơi game á, thì mình thật sự đánh giá cao cái con game này luôn á, về mặt đồ họa cũng như là về cái gameplay, về cái cách chơi game á mọi người. Tại vì nó không chỉ đơn giản là việc bạn chơi game và bạn kiếm tiền, nó không đơn giản như là việc bạn sẽ dùng một ngón để mà click là xong game, mà nó thật sự đòi hỏi kỹ năng chơi game 6 ngón của bạn luôn á. Và mình tin chắc là những ai là gamer thật thụ thì sẽ không thể nào bỏ qua con game này luôn. Ok, nhìn chung thì game khá là giống với loại lối chơi của Fortnite hoặc là PUBG ha. Tức là bạn sẽ tham gia vào một vùng đất đầy những sinh vật huyền bí với lại một cái góc nhìn thứ ba. Và mục đích chính của bạn sẽ là đi sinh tồn và đi tiêu diệt quái vật hoặc là kẻ thù. Và một điểm cộng nữa chơi game chính là bạn có thể chơi với người khác. Ví dụ như là chơi với bạn bè để mà tăng khả năng chiến thắng. Và một điều thú vị nữa đó chính là bạn còn có thể chat trong game được luôn. Và điều này tạo một cái sự kết nối vui vẻ hơn khi chơi, và cho các bạn có thể là bàn chiến thuật nè, tìm đồng đội nè, hoặc là bạn có thể gáy ở trên global chat được luôn nha. Và mình thấy như vậy game có tính tương tác khá là cao đúng không? Và mỗi class thì nó sẽ có cái skill tree và khả năng chiến đấu khác nhau. Và trong lúc chiến đấu thì bạn sẽ kiếm được experience, tức là kinh nghiệm để mà lên cấp. Và khi đó thì bạn có thể nâng cấp cái skill trong lúc mà bạn chơi luôn. Bên cạnh đó thì bạn còn có thể bổ sung một vài cái item để mà buff thêm cái sức mạnh cũng như là cái năng lượng cho con hero của bạn. Và nó sẽ có khoảng 20 ô chứa đồ cho bạn nằm ở cái khúc bên này.
Còn cái việc tăng skill, chọn skill hay là đồ buff như thế nào á thì chắc là mình sẽ để cho các bạn tự tìm hiểu thêm khi mà trải nghiệm game. Và trong lúc mà bạn chiến đấu á, thì nó có thể rơi ra một vài cái đồ vật, nó có thể hiếm hoặc có thể là không, nhưng mà bạn có thể loot chúng về để mà dùng hoặc là đem đi bán ở trên marketplace. Và tuy nhiên cần phải lưu ý rằng không phải món đồ nào cũng là NFT nha mọi người. NFT sẽ chỉ là những cái món nằm ở trong cái mục là cosmetic thôi, và bạn có thể share nó với lại đồng đội trong lúc chơi game. Còn những cái item nào mà giúp bạn boost thêm chỉ số chiến đấu như là các món nằm ở bên mục inventory này nè thì nó sẽ không được xem là NFT nha. Bởi vì nhà phát hành không muốn biến Big Time thành một cái tựa game là pay to win. Tại vì như vậy thì nó sẽ làm mất cân bằng game và sẽ không còn vui gì nữa đâu, đúng không? Cho nên là thời gian thì đương nhiên không thể nào cho đồng tiền ảnh hưởng được, đúng không mọi người? Ok, và dọc đường thì nó sẽ còn có những cái booth gọi là Accessory Vendroid. Đây là nơi mà bạn có thể trao đổi một vài phụ kiện ở trong game ha. Và trong lúc chơi nếu như mà bạn có lỡ bị chết thì bạn sẽ có 60 giây đợi để mà được đồng đội đến để mà hồi sinh. Sau 60 giây đó mà không có ai tới cứu bạn hết thì ok, coi như game over. Tình nghĩa anh em tới đây là chấm dứt luôn. Ok, phần cuối cùng nhưng mà cũng không kém phần quan trọng đó chính là về team và backer của Big Time. Thì nhìn chung là team của Big Time là những con người rất là tài năng và rất là nhiệt huyết luôn. Và đáng chú ý nhất đó chính là CEO Ari Malik. Trước đó anh từng là CEO của Decentraland đó mọi người ơi. Trời ơi, đẹp trai mà còn tài giỏi nữa, chịu gì nói. Bên cạnh đó thì game còn có một dàn backer khủng luôn như là FBG Capital, North Island Ventures, Digital Currency Group, Orchest Blockstream Ventures, Alameda Research, Circle Financial vân vân ha mọi người. Ngoài ra về tiềm lực kinh tế của game thì game đã từng kêu gọi vốn thành công lên tới 21 triệu đô lận đó mọi người. Chứng tỏ thì đây không phải là một con game tầm thường đâu nha. Và đương nhiên là không thể nào không kể tới một cái cộng đồng community cực kỳ lớn và mạnh của game luôn á, với hơn 200.000 follower trên Twitter và hơn 400.000 member trên Discord. Trời ơi, đây là một con số cực kỳ khủng luôn á mọi người. Ok, thì không biết là với những thông tin vừa rồi đã đủ cho mọi người cảm thấy hấp dẫn để mà tải con game này về chơi chưa ta? Alice thì rất là muốn chơi ngay bây giờ luôn á, nhưng mà cái vấn đề là mình không có tiền để mà mua những cái vé VIP rồi để mà tải về chơi. Cho nên chắc là mình sẽ đợi khi mà game ra mắt chính thức để mình có thể trải nghiệm cái bản free của nó ha. Nghe ngại quá nhưng mà sự thật nó là như vậy thì mình phải chấp nhận thôi. Thì ok, và những cái thông tin vừa rồi không phải là lời khuyên đầu tư nha mọi người. Đó chỉ là những cái thông tin mang tính chất tham khảo. Và hy vọng là mọi người có thêm được một cái tựa game mới để mà mọi người tìm hiểu ha. Và nếu như ai mà có tiền và muốn chơi game ngay bây giờ thì mọi người có thể mua những cái vé VIP đó để mọi người chơi. Còn nếu như không thì mọi người có thể đợi cùng với Alice, đợi nó khi ra game chính thức và chúng ta cùng nhau trải nghiệm con game này nhé. Và Alice tin chắc rằng đây sẽ là một con game sẽ cực kỳ bùng nổ, sẽ tạo nên một cái cú Big Bang như là cái tên Big Time của nó ha. Và nếu như mọi người cảm thấy video này hay, video này hấp dẫn thì hãy cho Alice cũng như là đội ngũ của HNA một like và một subscribe để tụi mình có động lực ra những video mới hấp dẫn hơn nữa nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp mọi người trong những video tiếp theo. Ôi là bye bye.